Xin chào tất cả các bạn, khán thính giả của kênh YouTube Chơi Giữa Vô Thường. Và hôm nay xin ra mắt một cái show gọi là Halloween ở Toronto, gồm những người bạn của tụi mình đến chơi nhà, và nhân dịp Halloween thì mọi người hóa trang thành nhân vật nào đó. Improvise.